Các bạn thân mến, sau đây là một số câu chúc Tết, những lời tốt đẹp chúc mừng năm mới bằng tiếng Hoa, bằng tiếng Trung như sau. Cùng chú xin xuân, cùng chú xin xuân, cùng chú xin xuân, cùng chúc tân xuân, tức là chúc mừng năm mới. Cùng hơ xin xỉ, cùng hơ xin xỉ, cùng hơ xin xỉ, cùng chúc tân hiệu. Những câu nói đây là những câu nói cát tường của một những cái lời chúc tốt đẹp năm mới các bạn nhé, có nghĩa là chúc mừng năm mới. Xin nhãn khoai lơ, xin nhãn khoai lơ, xin nhãn khoai lơ, tân niên khoái lạc, năm mới khoái lạc, tức là năm mới vui vui vẻ đó. Thái yuan quảng jin, thái yuan quảng jin, tài nguyên quảng tín, tức là tiền vào như nước sông Đà đó. Chu nì thái yuan quảng jin, chu nì thái yuan quảng jin. Những câu nói rất là hay, chúc bà, chúc ông, chúc bà là tiền vào như nước nha. Chu nì ta chí ta đi, chu nì ta chí ta đi, chúc bạn đại cát đại lợi. Chu nì nén nén dầu ý, chu nì nén nén dầu ý, chúc bạn năm năm, năm nào cũng có dư. Người Hoa người ta sử dụng từ ý và ý, cách phát âm gần nhau, tức là dư và cá, cá gặp nước sẽ có tiền. Quan điểm của người Hoa là như vậy. Phu phu cao sân, phu phu cao sân. Những người nào làm quan, các bạn nên chúc ngày đầu năm là chu nì phu phu cao sân, chu nì phu phu cao sân. Những người không làm quan, những người bình thường thì các bạn có thể chúc là sư sư lũ y, chu nì sư sư lũ y, chu nì sư sư lũ y, chúc bạn sự sự như ý, mọi việc đều như ý. Xin xiang sư chẳng, xin xiang sư chẳng, xin xiang sư chẳng, chu nì xin xiang sư chẳng, chúc bạn xin là tâm, xiang là mong muốn, sư là sự việc, chẳng là thành. Chúc cái tâm của bạn nghĩ gì đều thành công đến việc đó. Vạn sự như ý, vạn sự như ý, vạn sự như ý, chúc bạn vạn sự như ý. Vạn xiang cưng xin, vạn xiang cưng xin, vạn xiang cưng xin, vạn tượng canh tân, tức là mọi cái mới đều thay đổi vào đến với bạn trong vòng một năm mới. Phu quê dầu ý, phu quê dầu ý, phu quê dầu ý, phú quý có dư. Những người buôn bán mình nên chúc như thế nào? Chu nì chín duy mạn thẳng, chín duy mạn thẳng, chín duy mạn thẳng. Kim là vàng, duy là ngọc, màn là đầy, thản là đường, tổ tiên nhà ông bà lúc nào cũng đầy vàng bạc. Câu chúc rất là cát tường, rất là hay nha. Phú sâu xoang chuyển, phú sâu xoang chuyển, phú sâu xoang chuyển, chu nì phú sâu xoang chuyển. Gặp những người ông già bà già 80-90 tuổi trở lên, câu chúc các tường này các vị là cười hà hà ngay. Phú là phúc, sâu là thọ, xoan là xong, chuyển là toàn, phúc thọ xong toàn. Chú bao bình an, chú bao bình an, chú bao bình an, chú bao bình an, chúc báo bình an. Chúc người Hoa và người Việt Nam có suy nghĩ
trong khái niệm dân gian chúc, tức là đầy đặn sự bình an đến với gia đình bạn nha. Ta chẳng hồng thủ, ta chẳng hồng thủ, ta chẳng hồng thủ, ta chẳng hồng thủ là đại diện hồng đồ. Khi mà các bạn làm sự nghiệp, những nhà doanh nhân, chúng ta nên chúc họ. Vừa rồi là một số từ, những câu đối chúc Cát Tường đến vào ngày Tết, những cái ngày dịp lễ Tết. Còn đây là một số từ chúc thông thường cho người xung quanh cuộc sống chúng ta hay thường gặp. Những người nào, bất cứ ai có thể nói tiếng Hoa, chúng ta đều có thể chúc như sau. Cung chu xin xuân, cung chu xin xuân, cung chu xin xuân, cung chúc tân xuân, cung chu xin niên, cung chu xin niên, cung chu xin niên, cung chu xin niên, cung chúc tân niên, tức là chúc mừng năm mới. Chu nì xin niên khai xin, chu nì xin niên khai xin, chu nì xin niên khai xin, chúc bạn năm mới vui vẻ. Chu nì xin niên vui khoai, chu nì xin niên vui khoai, chu nì xin niên vui khoai, chúc bạn năm mới vui vẻ như nhau nha. Chu nì niên niên hữu ý, chu nì niên niên hữu ý, chu nì niên niên hữu ý, chúc bạn năm nào cũng có dư tiền bạc, coi như là rủng rỉnh dư dả suốt năm các bạn nha. Chu nì xin tờ y niên sinh thị chèn kháng, quan sư lũ y. Chu nì xin tờ y niên sinh thị chèn kháng, quan sư lũ y. Chúc bạn một năm mới sức khỏe tốt lành và vạn sự như ý. Chu nì xin tờ y niên gia đình sinh phủ khoai lơ. Chu nì xin tờ y niên gia đình sinh phủ khoai lơ. Chu nì y niên gia đình sinh phủ khoai lơ. Chúc bạn một năm mới gia đình hạnh phúc và vui vẻ. Ta gia quo niên hào, ta gia quo niên hào, các bạn chúc mừng năm mới các bạn. Ta gia quo niên hào, ta gia quo niên hào, ta gia quo niên hào. Chu nì xin tờ y niên chí xiang rú y. Chu nì xin tờ y niên chí xiang rú y. Chu nì xin tờ y niên chí xiang rú y. Chúc bạn một năm mới là Cát Tường như ý. Chu nì xin tờ y niên hào yun tuô tuô lại. Chu nì xin tờ y niên hào yun tuô tuô lại. Chu nì xin tờ y niên hào yun tuô tuô lại. Chu nì xin tờ y niên hào yun tuô tuô lại. Chúc bạn một năm mới vận may đa đa, vận may nhiều nhiều đấy, tức là luôn luôn nhiều nhiều là luôn luôn, nói như theo tiếng Việt đến với bạn. Chu nì sinh y xin lộc, chu nì sinh y xin lộc, chu nì sinh y xin lộc, chúc bạn mùa may bạn đắc. Chu nì niên niên chí xiang, chu nì niên niên chí xiang, chu nì niên niên chí xiang, chúc bạn năm nào cũng cát tường nha. Chu nì bu bu cao sân, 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 chúc bạn là bộ bộ cao thanh, từng bước đi lên, càng thanh tiến đi lên, khi lạc quan các bạn nhé. Nhiều câu chúc trong dân gian, chúng ta xem vào, tùy vào từng trường hợp mà chúc các bạn nhé. Chúng ta cũng có thể nói như thế này: Chú nì xin xuân khoai lơ, chú nì xin xuân khoai lơ, chú nì xin xuân khoai lơ, chúc bạn coi như là ăn Tết vui vẻ. Chú nì xin tờ y niên yǒu qǐ shì, chú nì xin tờ y niên yǒu qǐ shì, chú nì
xin tờ di niệm dầu chỉ sư khi gặp một đôi vợ chồng mới kết hôn, chúng ta có thể chúc là chúc gia đình bạn, chúc bạn một năm mới có sự lành, sự cát, sự lành đến với các bạn. Chúc nì xin tờ di niệm dầu quý tử, chúc nì xin tờ di niệm dầu quý tử, chúc nì xin tờ di niệm dầu quý tử, chúc bạn một năm có quý tử nha. Hoặc là chúc nì chào sinh quý tử, chúc nì chào sinh quý tử, chúc nì chào sinh quý tử, chúc bạn mau mau có thể là nha sớm sinh quý tử ra nha. Gặp người già thì có thể chúc là chúc nín trường sâu bài mệnh, chúc nì trường sâu bài mệnh, chúc nì trường sâu bài mệnh, chúc nì trường sâu bài mệnh, chúc nín nín là sự tôn trọng cách xưng hô, là chúc ông bà sống lâu trăm tuổi. Bài là trăm, miệng là mạng, coi như là trên 100 tuổi. Chúc nì sinh ý phát tài, chúc nì sinh ý phát tài, chúc nì sinh ý phát tài, chúc các bạn là làm ăn phát tài. Chúc nì công tác thuận lợi, chúc nì công tác thuận lợi, chúc nì công tác thuận lợi, chúc bạn là công việc thuận lợi. Còn các chúc nào không ạ? Nhân đây một năm mới cũng chúc các bạn một năm mới thật an lành và vui vẻ để mau thoát khỏi cái cảnh dịch này, có một cuộc sống mới trong năm tới, mọi sự tốt lành đến với gia đình và các bạn. Bài học đến đây tạm thời chấm dứt. Nếu các bạn thấy là bài học này có ích cho bản thân và có ích cho những người xung quanh, xin các bạn mạnh dạn trước khi học xong và sau khi học xong bấm subscribe, bấm đăng ký, bấm like và bấm share để cho mọi người cùng biết. Công sĩ phá tài, công sĩ phá tài, chúc nì xin nhận khoai lơ, hoan sư rủ y, công hỷ phát tài, chúc bạn một năm mới an lành, mọi điều an lành đến với các bạn. Xin chào.